Xin chào, Nguyên đây. Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Thì trước khi vào chủ đề chính thì mình muốn gửi lời xin lỗi rất là nhiều, vì mình nghĩ là cái clip mà mình nói là mình sẽ quay ở trường của mình, hoặc là mình muốn giới thiệu cho các bạn những cái món ăn mà bạn phải thử khi mà đến Malaysia. Mình phải dời để quay và up lên ở một dịp khác. Tại vì hiện tại thì trong học kỳ này mình phải ở Việt Nam để học thay vì về Malaysia, và Malaysia bây giờ cũng đóng cửa rồi, mình không thể nào bay qua đó được nữa. Rất là tiếc, nhưng mà không sao đúng không, mình cũng có thể ở lại Việt Nam để làm những cái clip khác bù đắp cho các bạn, cũng không kém phần thú vị. Thì đó, trong video clip này như các bạn thấy ở phần tiêu đề thì đặc biệt mình sẽ dành cho những bạn mà chuẩn bị đi du học. Nói chung nha, không phải Malaysia mà là chuẩn bị đi du học. Cái video này sẽ là một cái video đe dọa, một cái video cảnh cáo. Đùa. Thì chung vậy đi. Thì cái video clip này mình sẽ nói về 4 cái không mà bạn sẽ gặp phải, bạn sẽ phải vượt qua và trải qua khi mà đi du học. Muốn biết 4 cái không đó là gì đúng không? Cùng xem tiếp nha. Một con vịt xẻ ra 2 cái cánh, nó kêu là cắc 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 cắc. Và cái không đầu tiên mà bạn phải đối mặt và phải vượt qua đó chính là không người thân, không bạn bè. Mấy bạn phải biết là khi mà bạn đã ngồi lên chiếc máy bay đó và bay ra khỏi biên giới Việt Nam thì nghĩa là bạn đã bắt đầu một cuộc hành trình mới. Ở cái cuộc hành trình đó bạn sẽ đi đến một vùng đất mới, ở trong một ngôi nhà mới, ăn những món ăn mới và gặp những người bạn mới. Thì tất nhiên là ở đó không có bạn bè, cũng không có người thân, không có ai để bạn có thể khóc lóc kể lể là hôm nay tao bị như thế này nè, hôm nay tao bị như thế kia, tao rất là buồn, tao rất là nhớ nhà. Ở đó không có ai cả, chỉ có một mình bạn thôi. Cũng rất là may vì bây giờ mình có công nghệ tiến bộ, có thể gọi điện video call qua Facebook, qua Zoom, qua nói chung là hoặc là nhắn tin với nhau qua Instagram, Zalo, vân vân, rất là nhiều. Nhưng mà liệu người thân của bạn, bạn bè của bạn có luôn luôn đợi chờ những cuộc gọi, những tin nhắn của bạn không? Vì họ cũng có cuộc sống của họ mà. Chưa kể là nếu mà bạn đi đến những đất nước như là Mỹ và châu Âu, cái múi giờ rất là khác với Việt Nam, thì khi mà bạn học xong rồi nghỉ ngơi một chút rồi nghĩ là bây giờ mình sẽ gọi điện cho gia đình, gọi điện cho mẹ, gọi điện cho nhỏ bạn, thằng bạn kia để nói là hôm nay tao nhớ này nè, lớp tao rất là cool, rất là vân vân các kiểu. Nhưng mà chợt nhớ ra, chết, Việt Nam bây giờ đang là nửa đêm, bây giờ mình gọi có ai chửi mình không ta? Đúng không bạn? Đó, thì cái không đầu tiên mà bạn phải đối mặt khi mà đi du học đó chính là không có người thân và không có bạn bè. Và rất là tốt nếu bạn có thể bù đắp được cái sự cô đơn khi mà không có những người thân đó ở bên cạnh mình, mà cách là làm quen thêm bạn bè. Nhưng mà đôi lúc thì đôi lúc tại vì khi ở một đất nước khác, bạn bè có những cái văn hóa khác, những cái ngôn ngữ khác và những cái background, những tất cả mọi thứ có thể là khác mình, nên là đôi lúc có những bạn sẽ cảm giác là không có hợp. Mình nói chuyện để mình xã giao, mình giao lưu, mình kết bạn, nhưng mà đâu phải ai cũng có thể trở thành bạn thân, và đâu phải ai cũng có thể ngồi đó và lắng nghe những cái tâm sự của mình được, đúng không? Thì mình nghĩ là sẽ có một lúc nào đó, nhất là những bạn mà mới vừa qua, sẽ cảm giác rất là tủi thân, rất là cô đơn, rất là buồn, tại vì mình không có người thân, không có bạn bè, và những người bạn mới của mình cảm thấy là tại sao mà mình không thể nào hợp được nữa, không thể nào hợp được. Thì đó là một cái không đầu tiên mà bạn phải chấp nhận vượt qua khi mà đi du học. Hai con thằng làm con cùng nhau cắn nhau đứt đuôi, cha thằng làm buồn hiu gọi chúng đến may mắn cho. Và cái không số 2 là dành cho những bạn mà giống như mình vậy đó, kiểu là đi du học và phải dựa vào tiền học bổng, gia đình không quá khá giả, cũng như là khi mà mỗi tháng là phải dành từng đồng từng cắc và phải tiết kiệm mỗi tháng như vậy, thì cái không đó chính là không tiền. Và như mọi người đã biết, không tiền nó sẽ như thế nào, nó rất là cực khổ. Và đặc biệt hơn là khi mà bạn đang ở một đất nước khác, bạn không sống chung với gia đình của bạn, thì cái việc mà không có tiền một cái bữa đó mình cuối tháng rồi và mình không chỉ còn có bao nhiêu đồng đó thôi, nên là có nên nhịn ăn không ta, rất là đói, nhưng mà bây giờ ăn thì lại sợ là qua ngày mai hoặc là cuối tuần này sẽ hết tiền. Cái cảm giác đó rất là kinh khủng. Và ngoài ra thì ngoài cái áp lực về học tập
về cái áp lực về mối quan hệ bạn bè thì bạn phải gánh theo một cái áp lực về tiền bạc. Tại vì bạn tự nhủ là mình phải học tốt để giữ học bổng cũng là tiền mà. Cái thứ hai là bạn sẽ tự nhủ là bạn không muốn xin tiền ba mẹ, tại vì nói chung là mình hiểu ấy, mình không biết làm sao để nói được cái cảm giác đó, nhưng mà mình nghĩ là mình không nên xin tiền ba mẹ. Sẽ có những bạn có những cái suy nghĩ như vậy. Rồi ăn cũng phải tính toán, rồi cũng không dám ăn, không dám đi chơi với bạn bè, không dám làm tất cả mọi thứ và chỉ ở trong nhà thôi. Và vì cái việc ở trong nhà đó nó còn gây ra những cái không tiếp theo nữa. Thì đây là cái không thứ hai mà mình nghĩ cho dù đi du học hay là không đi du học thì mọi người vẫn rất là sợ cái không này, đó chính là không tiền. Bé lên và ra đi mau giao, cô thương cháu vì cháu không khóc nghèo. Và cái không số 3 mà bạn phải chịu đựng và phải vượt qua, đó chính là không biết làm gì cả. Vì đây là một đất nước mới mẻ, bạn chỉ vừa bước chân vào đất nước đó thôi, hoặc là sống được vài tháng thôi, bạn cảm thấy là bạn không biết phải làm gì, bạn không biết phải đi đâu. Có những lúc là rất là chán, học xong về nhà làm bài tập xong rồi không biết đi đâu á, ngày này qua ngày nọ nó cứ lặp đi lặp lại, ngày này ngày nọ, tuần này tuần nọ, tháng này tháng nọ. Đến lúc thì đi chơi với bạn bè, nhưng mà lại làm gì mà có tiền mà đi hoài, rồi làm gì có phải gặp những người mà bạn cực kỳ yêu mến, cực kỳ hợp cả với nhau để có thể ra ngoài thường xuyên. Rất là may mắn cho những bạn như vậy, nhưng mà không phải ai cũng được như vậy. Thì đó là cái vấn đề là không biết làm gì cả. Có thể về nhà gọi điện với ba mẹ, rồi gọi điện cho bạn bè, rồi than thở, rồi sao? Xong rồi làm gì nữa? Ở nước ngoài cũng bạn không có xe cộ, bạn không có một chiếc xe máy, hoặc là xe hơi cho những bạn giàu mình không nói, nhưng mà không có một chiếc xe máy để có thể tôi thích đi chỗ này nè, dèo xe máy một cái tới chỗ đó, là hẹn với mấy bạn đi phượt với nhau vui vẻ. Đó là những điều mà bạn có thể làm được ở Việt Nam, chứ không phải là ở một quốc gia khác. Thì đó là cái không tiếp theo, và mình nghĩ là khá là stress, có thể là gây căng thẳng cho một số người. Tại vì nhiều khi có thể gây ra trầm cảm. Mình nghĩ là cái việc mà không có gì làm là một cái gọi là căn bản có thể dẫn tới trầm cảm. Tại vì bạn ở nhà quá là nhiều, bạn không biết phải làm gì ngoài học, ngoài gọi điện cho gia đình. Và vì cái việc đó mà nó sẽ gây ra nhiều cái hệ lụy khác, chẳng hạn như là suy nghĩ quá nhiều, và càng nghĩ nhiều thì lại càng tiêu cực. Thì điều đó bạn có thể giải quyết được, mình tin là vậy. Nếu mà bạn muốn thì bạn sẽ làm được ha. Thì mình nghĩ đây là cái không số 3 mà bạn phải vượt qua và đối mặt khi mà đi du học. Bốn phương trời ta về đây chung vui, không phân chia giọng nói tiếng cười. Theo kinh nghiệm của mình 4 năm đi du học á, thì mình gặp hai dạng người cơ bản. Dạng người đầu tiên là cái dạng người mà biết mình đi du học để làm gì, biết tại sao mình đi du học, tại sao mình thích cái ngành đó, và sau khi mình đi du học xong mình sẽ làm gì, mình sẽ ở lại hay là đi về nước, vân vân là vân vân. Và cái dạng thứ hai là dạng mà đi du học để mà đi du học. Thì mình không có bài xích, mình không có đánh giá bất kỳ một cái dạng nào, nhưng mà ý mình nói ở đây á, là cả hai cái dạng này thì đôi lúc cũng sẽ gặp một cái khó khăn, một cái không rất là lớn, đó chính là không định hướng, không có động lực, hoặc là mất định hướng, mất động lực. Bạn có thể dùng bất kỳ từ nào. Thì bạn nghĩ coi, bỗng một ngày tự nhiên cái bạn thích, bạn đi du học vì bạn muốn cái ngành đó đúng không, nhưng mà bỗng một ngày tự nhiên bạn không thích nữa, bạn không biết tại sao mình lại chọn cái ngành này, tại sao mình lại chọn cái đất nước này, bạn cảm thấy không thích cái gì nữa. Và đôi lúc nó cũng từ yếu tố ngoại cảnh, như là ba cái không còn lại mà mình đã đề cập, đó chính là không gia đình, không bạn bè, không biết làm gì và không có tiền. Thì những cái đó tạo cho bạn những cái suy nghĩ tiêu cực. Tại vì ở nhà nhiều mà, suy nghĩ tiêu cực là chết rồi, tự nhiên như này như kia, và bạn cảm thấy bỗng như mình vô dụng, bạn không muốn làm gì cả. Thì cái không này rất rất là quan trọng. Tại vì nếu mà bạn không vượt qua được thì nó có thể dẫn tới những cái quyết định sai lầm. Mình không biết phải dùng quyết định sai lầm, mình sẽ dùng cái từ chính xác hơn, đó chính là quyết định không sáng suốt. Tại vì bạn nghĩ nhiều quá, bạn cảm thấy là mình bất tài, mình vô dụng, tại sao ba mẹ mình bỏ mình quá nhiều tiền để đi du học mà bây giờ mình lại không thích nữa, có phải vậy là phụ lòng ba mẹ mình không? Hoặc là bạn nhìn những người bạn xung quanh của mình thì bạn cảm thấy mình thua thiệt, vân vân là vân vân. Những cái suy nghĩ tiêu cực đó sẽ làm cho bạn cảm thấy chán nản về bản thân, về mọi thứ, về năng lực, rồi vân vân và vân vân. Và nhiều khi là có thể gây đến những cái liên quan tới bệnh tâm lý nữa. Thì đó là lý do mà mình nói là cái không cuối cùng là một cái không cực kỳ quan trọng. Tại vì
nếu mà bạn không giải quyết liền và bạn nghĩ là bạn phải bỏ cuộc với cái không này thì có thể cái cơ hội trước mắt, ý là những cái cơ hội mà để gặp gỡ bạn bè, những cái cơ hội để khám phá, những cái cơ hội mà bạn đã được trao để mà có thể đến một đất nước mới có thể trở nên vô nghĩa. Thì đây là một cái không mà mình muốn nhắc nhở, không, mình sẽ dùng từ nghiêm trọng hơn, đó là cảnh báo với mọi người phải cân nhắc. Nghĩa là mấy bạn biết là sẽ có những lúc những cái chuyện này, cái không này sẽ xảy ra khi mà bạn đi du học. Thì bạn phải biết là khi mà chuyện đó có thể xảy ra, bạn sẽ làm gì. Thì có một cái câu mà mình nghĩ khá là nổi tiếng, đó chính là khi mà bạn muốn kết thúc, bạn muốn từ bỏ, hãy nhớ lý do bạn bắt đầu. Cho nên là để mà chiến đấu với cái không này thì hãy tạo cho mình một cái mục tiêu, một cái lý do vững chắc là tại sao bạn chọn đi du học. Và đó là 4 cái không mà mình nghĩ là khả năng rất là cao mà bạn sẽ phải đối mặt khi mà đi du học. Thì tất nhiên không phải là ai cũng sẽ có những 4 cái không đó, nhưng mà mình nghĩ ít nhất cũng sẽ có một cái. Quan trọng là bạn sẽ vượt qua nó, bạn sẽ đối đầu với những cái khó khăn, những cái thử thách đó như thế nào. Cái điều đó mới là quan trọng. Và mình không phải là đe dọa bạn là tính đi du học đúng không, bây giờ có 4 cái khó khăn vậy nè, bla vậy nè, bây giờ nhắm đi được thì đi, không đi được thì ở nhà. Mình không thể nói vậy nha. Cái mà mình muốn nói trước cho các bạn, để mà trước khi mà bạn xách vali để đi tới cái hành trình đó mà bạn mơ ước á, mình muốn nói là cái hành trình này không hề màu hồng. Đi du học không hề là một thế giới màu hồng. Bạn sẽ gặp rất là nhiều khó khăn mà đôi lúc bạn cũng không ngờ tới nữa. Kiểu mình có một người bạn là một người hướng ngoại, nhưng mà đi du học xong thì bạn đó kiểu bị, không phải là dạng là trầm cảm, nhưng mà kiểu bị suy nghĩ rất là tiêu cực, bởi vì không thể nào quen với bạn bè. Hay như lúc bạn nghĩ là tôi là một người rất là dễ kết bạn, nhưng mà khi mà đi du học một thế giới mới, văn hóa mới, con người mới, bạn không thể lường trước được điều gì. Cho nên là mình muốn nói cho các bạn như vậy để bạn biết là bạn sẽ gặp những cái khó khăn đó. Bạn phải tìm cách. Và mình cũng là một nhân chứng sống. Mình ở đây 4 năm và trải qua 4 cái không đó. Những cái lúc như vậy bạn hỏi mình như thế nào? Rất là buồn, rất là cảm thấy cô đơn, cảm thấy gục ngã, cảm thấy là trời ơi, bây giờ chỉ muốn gọi điện cho gia đình, nói là bây giờ con mệt rồi, con không muốn tiếp tục du học nữa. Sẽ có những lúc vài bạn sẽ gặp cái trường hợp đó là muốn gọi cho gia đình ngay và chạy về Việt Nam liền. Thì mình là một đứa vậy, nhưng mà rất là may sau 4 năm và mình cũng sắp tốt nghiệp rồi, thì mình rất là tự hào có thể nói là mình đã vượt qua được 4 cái không đó. Lúc đó mình cũng muốn bỏ thôi, nhưng mà mình đã tìm cách, như là mình đi nói với bạn bè, mình tâm sự với bạn bè nhiều hơn, cởi mở nhiều hơn, thay vì nghĩ là tôi với bạn không có hợp đâu, tôi không muốn nói chuyện với bạn, cái mọi kiểu như vậy. Và mình cũng tư vấn với giáo viên khi mà mình gặp những cái khó khăn trong học tập. Ngoài ra thì ở trường mình cũng có dịch vụ tư vấn tâm lý. Bạn đừng có nghĩ là tư vấn tâm lý là cái gì đó rất là to tát, nghĩa là trời, tôi bị trầm cảm rồi tôi phải đi tư vấn này nọ. Thường bị trầm cảm rất là mình không nghĩ là nói chung mình không nghĩ là mình rơi đến cái mức đó, nhưng mà nó cũng sẽ gần tới một cái mức đó nếu như mình không tìm cách. Thì mình đã đi đến tư vấn tâm lý và cô đó cũng giúp mình rất là nhiều để mình có thể cởi mở ra, để mình có thể nhìn nhận là đây là một cái cơ hội rất là lớn mà mình và ba mẹ mình đã cho mình. Cho nên là mình phải biết tận dụng nó và đừng có ở nhà rồi suy nghĩ rất là nhiều thứ tiêu cực và cảm thấy mình không có tiền, không có này nào. Thật ra 4 cái không đó bạn đều có thể giải quyết được. Cái không đầu tiên bạn có thể kết bạn, không người này thì người khác. Cái không thứ hai, không có tiền đúng không, nhưng mà tiết kiệm. Mình nghĩ chuyện đó sẽ không có khó khăn, chỉ cần tiết kiệm một chút, không có đi mua sắm nhiều, không đi chơi nhiều với bạn bè. Cái không tiếp theo là không có gì làm. Thì mình nghĩ là đất nước nào cũng có những cái thú vị để bạn khám phá. Cái không cuối cùng là không có định hướng và không có động lực. Thì mình nghĩ ai cũng có cách để tạo ra động lực cho riêng mình. Phải biết cái nào là quan trọng và phải biết đầu tư vào bản thân. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ. Mình nghĩ là mình nói khá là nhiều luôn á. Thì đó, mong là mấy bạn thích video clip này và cảm thấy nó có ích. Nếu thích hoặc là thôi cứ không thích thì cũng nhớ nhấn like và comment bên dưới suy nghĩ của bạn về những cái chia sẻ của mình trong video clip này. Cũng như là nhớ nhấn nút subscribe và cái chuông kế bên để khi mà mình ra video clip mới các bạn có thể cập nhật được ha. Còn bây giờ thì tạm biệt, bye bye.